đấu ghi dấu ấn đậm nét của Harry Kane. Tiền đạo người Anh thể hiện những kỹ năng dứt điểm đa dạng, ghi tới 4 bàn thắng vào lưới của Leicester City. Với thành tích này, Harry Kane nâng số pha lập công của mình ở mùa giải này thành 26 và chính thức vượt qua Lukaku của Everton trong cuộc đua vua phá lưới với 2 bàn nhiều hơn. Một cầu thủ khác của Tottenham cũng tỏa sáng trong trận này, đó là Heung-min Son với một cú đúc bàn thắng. Leicester có được một pha bàn làm bàn danh dự và nhận một trận đua thua đậm 1-6.